tôi đã thi đậu rồi. Đại học mơ ước. Khoảnh khắc bước vào khuôn viên trường đại học, tôi tưởng đó là khởi đầu của một cuộc sống mới, không ngờ lại là khởi đầu cơn ác mộng của tôi. Do sai số liệu thống kê của văn phòng tuyển sinh của trường, dẫn đến phòng ngủ nữ không đủ. Nhà trường quyết định chọn ngẫu nhiên một vài người. Trước tiên đến một tòa nhà bỏ hoang lâu rồi để có phòng ngủ ở lại một thời gian. Và tôi nằm trong danh sách sinh viên được rút ra ở đây. Tôi cầm hành lý đi vào phòng ngủ. Phát hiện vệ sinh phòng ngủ đã được dọn dẹp xong. Tôi là người thứ hai đến phòng ngủ. Vệ sinh này hẳn là do người đến trước dọn dẹp. Nhưng tôi chỉ thấy hành lý của cô ta, không thấy người đâu cả. Phòng ngủ có giường, dưới là bàn. Bởi vì mạch điện của tòa nhà này bị hỏng, nhà trường chuẩn bị cho mỗi chúng tôi một cái đèn bàn. Nhìn chung, môi trường ký túc xá vẫn tốt. Sau khi dọn giường, tôi nằm trên giường chơi điện thoại di động. Một lát sau, bạn cùng phòng của tôi ở đây, chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau. Hắn tên là Thanh Tình, cao gần bằng tôi. Đột nhiên cô ấy có vẻ mặt lo lắng và nói với tôi, xin bạn chào. Nghe chưa? Vì sao tòa nhà này bị bỏ hoang? Bởi vì đã có người chết ở đây trước đây. Thật à? Đừng nói nữa, tôi nghĩ cô ta dừng lại. Sau đó vẻ mặt âm trầm tiếp tục nói, thật đấy, tôi đã nhìn thấy nó trên diễn đàn của trường. Nghe nói tòa nhà này từng có một chị gái, bởi vì quy định không hợp lý của trường, tự tử bằng cách nhảy lầu. Sau đó, chị gái kia vì oán hận quá nặng, hồn phách sau khi chết vẫn còn ở đây. Đối với những người mới đến, đăng một số quy tắc kỳ lạ, nếu không tuân thủ, sẽ chết như hắn. Nghe đây, tôi sợ đến nỗi tim tôi run lên. Thanh Bình, tôi sợ, đừng làm tôi sợ. Trước khi đến trường, tôi nghe diễn đàn chính thức của trường nói, lý do tòa nhà này bị bỏ hoang, nó quá xa khuôn viên chính. Trường đã xây dựng một tòa nhà phòng ngủ mới trong khuôn viên chính. Cái này mới bị bỏ rơi. Trời sắp tối rồi, đóng gói đồ đạc trước đi. Tôi kết thúc chủ đề đáng sợ này. Sau khi đóng gói đồ đạc, trời đã hoàn toàn tối rồi. Và lúc đó tôi mới nhớ ra, phòng ngủ của chúng tôi còn thiếu một người không đến đủ. Người kia đâu? Hắn là người đầu tiên tới, nhưng tôi chưa bao giờ gặp hắn cả. Tôi nhìn vào tấm giường trống rỗng kia hỏi. Bạn cùng phòng của tôi lắc đầu, xem ra hắn cũng không biết. Theo cái tên trên giường, tên cô ta là An An, là phòng ngủ của chúng tôi phần ngẫu nhiên trưởng phòng ngủ, là quản lý phòng ngủ. Cô ấy là người đầu tiên đến dọn dẹp phòng ngủ của chúng tôi. Nhưng sau đó hắn đi đâu? Trời tối rồi mà vẫn chưa về. Hắn không phải là bị chị gái kia mang đi rồi chứ? Thanh Tình đột nhiên thốt ra câu nói này, tôi sợ đến mức suýt khóc. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Là trưởng phòng ngủ An An đã trở lại. Mở cửa ra chỉ thấy An An đầu đầy mồ hôi, hơi thở. Chúng tôi vội vàng hỏi chuyện gì đã xảy ra. Chúng ta bị kẹt ở đây. Tôi sờ trán, An An nói gì đây? Không sốt chứ? An An đẩy tay tôi ra, nói tiếp đi, các cậu có ra ngoài sau khi vào đây không? Chúng tôi lắc, chúng tôi đã đóng gói kể từ khi đầu vào. Tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc ra ngoài. Nghe thấy An An đứng bên cạnh tôi, cơ thể đã bắt đầu run rẩy vô thức. Đèn bàn, đèn mờ, nó tạo ra một bầu không khí kỳ lạ. Tôi vội vàng ôm vai cô ấy. An ủi An An, nghe hắn nói bậy. Chúng ta phải tin vào khoa học. Sau đó nhìn về phía An An. Bạn không đi nhầm đường chứ? Trên thế giới này nào có chuyện tà môn như vậy? An An không giải thích nhiều, chỉ là chậm rãi nói tôi là người đầu tiên đến. Dọn dẹp xong, tôi phát hiện một số đồ dùng hàng ngày của tôi quên mua. Muốn ra ngoài mua. Tòa nhà này cách trường chính khu vực chỉ khoảng 1 km. Theo lý thuyết tôi đi bộ khoảng 10 phút là đến cửa hàng ở khuôn viên chính. Nhưng tôi đã đi được 2 tiếng. Không thể rời khỏi đây. Tôi quay đầu nhìn về phía Thanh Tình, sắc mặt của hắn cũng có chút gì đó không ổn. Thanh Bình, bạn bị sao vậy? Nói gì đi? Thanh Tình không trả lời, mà là hoảng hốt lấy điện thoại ra. Rồi cô ta mở một bức ảnh. Là một ảnh chụp màn hình. Ảnh chụp màn hình là nội dung của một bài đăng trên diễn đàn của trường. Trong ảnh chụp màn hình, nội dung của chủ đề chính xác là những gì bạn vừa nói. Ở đây từng có một chị gái, bởi vì hệ thống quy tắc không hợp lý của trường, tự tử. Sau đó hắn hóa thân thành ma, đưa ra một số quy tắc kỳ lạ trong tòa nhà ký túc xá này. Nếu sinh viên sống ở đây không tuân thủ, sẽ chết không thể giải thích được. Ngoài ra, trên diễn đàn còn có nội dung bị xóa không nói đến. Nghe nói năm đó chị gái nhảy lầu tự tử. Nhà trường mất rất nhiều công sức mới ép chuyện này xuống. Ban đầu, tòa nhà ký túc xá này luôn có sinh viên mới, nhưng khi ngày càng có nhiều học sinh chết, nhà trường mới bỏ hoang tòa nhà này. Dưới bài viết này, bình luận được thích nhất là xin chào mọi người. Tên tôi là Tệ Tệ, tôi có thể chứng thực lời nói của chú Thớt là thật. Bởi vì tôi đã từng sống với sinh viên trong phòng ngủ đó, và là người duy nhất, người sống sót từ tay chị gái đó. Nếu bạn sống trong tòa nhà phòng ngủ cũ đó, hãy chắc chắn tuân thủ các quy tắc dưới đây. Quy tắc 1. Đừng bao giờ để mình trong bóng tối.
Quy tắc 2, khi có nhiều người trong phòng ngủ, có một người không còn là người nữa, hắn sẽ khiến các người gặp rắc rối, tìm ra hắn càng sớm càng tốt. Quy tắc 3, sau 9 giờ tối, chị gái sẽ kiểm tra giấc ngủ mỗi 3 giờ một lần, đừng mở cửa, đừng phát ra âm thanh nào, đừng trả lời ai cả. Đó là cách hắn dụ dỗ các người. Sau một thời gian, hắn tưởng các ngươi ngủ rồi sẽ rời đi. Quy tắc 4, nếu chị gái đã vào phòng ngủ, nói những gì cô ấy muốn nghe, có thể tăng thêm một phần cơ hội sống sót. Quy tắc 5, không rời khỏi giường sau 12 giờ đêm. Không bao giờ. Quy tắc 6, ngoài việc kiểm tra giường theo thời gian quy định, chị gái còn sẽ kiểm tra bất ngờ. Hãy chắc chắn đóng tất cả các cửa ra vào và cửa sổ vào ban đêm. Ảnh chụp màn hình đến đây là kết thúc rồi. Nhưng nhìn vào cuối ảnh chụp màn hình, dường như có quy tắc thứ 7. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, mở diễn đàn trường học để tìm kiếm, nhưng lúc này tôi mới phát hiện điện thoại đã sớm mất sóng. Tình Tình không còn ảnh chụp màn hình nào nữa sao? Cô ấy lắc đầu. Có vẻ như cũng bị quy tắc kỳ lạ này làm cho sợ hãi. Cái này đều là giả. Đây chắc là hai người. Một câu chuyện bịa cạnh phòng ngủ, không thể tin được. Tôi tự an ủi mình như vậy, nhưng đột nhiên, máy phát thanh trên cửa phát ra dòng điện. Âm thanh sao có thể? Mạch điện trên máy không phải bị hỏng sao? Sao lại có âm đến? Chúng đang đến. Trong lòng tôi không khỏi tự nhủ. Một lát sau, tiếng rít ngừng lại. Ngay lập tức, trên đài phát thanh truyền đến giọng nói của một bạn học nữ. Chào mừng các bạn học mới vào phòng ngủ của trường. Để tạo môi trường tốt hơn cho học sinh, với bầu không khí nghỉ ngơi, các bạn hãy tuân thủ quy tắc một dưới đây. Phòng ngủ tắt đèn lúc 9 giờ tối. Sau khi tắt đèn đừng để bị chị gái kiểm tra phát hiện. Phòng ngủ của bạn có ánh sáng. 2. Giờ kiểm tra phòng ngủ thứ 2 cũng là 9 giờ tối. Khi kiểm tra giường, xin vui lòng mở cửa lần đầu tiên. 3. Đừng cố gắng nói những lời tốt đẹp để làm hài lòng chị gái. Chúng tôi đối xử bình đẳng với tất cả bạn học. 4. Khi kiểm tra giường không thể có người trên giường. Chúng ta phải biết tôn trọng lẫn nhau. 5. Để giữ cho không khí trong phòng ngủ lưu thông, buổi tối xin vui lòng mở cửa ra vào và cửa sổ ban công. 6. Mỗi lần 6 phạm quy tắc, phòng ngủ sẽ bị trừ 1 điểm, tổng trừ 10 điểm. Mọi người trong phòng sẽ bị trục xuất. Sau khi nghe nội dung phát sóng, chúng tôi nhìn nhau. Cả phòng ngủ rơi vào một sự tĩnh lặng. Kiểm tra giường lúc 9 giờ tối, thực ra chỉ riêng điều này tôi cảm thấy rất kỳ lạ. Cho dù trường này quản lý tương đối nghiêm ngặt, nhưng đâu có ai kiểm tra giường lúc 9 giờ tối. Tôi là người đầu tiên phá vỡ thể bế tắc. Quy tắc này hoàn toàn trái ngược với quy tắc bình luận trên bài đăng đó. Chúng ta nên tuân thủ cái nào? Không chờ họ trả lời, đột nhiên phòng 101 bên cạnh truyền đến một tiếng hét. Tôi đang định mở cửa ra phòng bên cạnh hỏi tình hình thế nào, nhưng bị bạn học giữ lại. Bây giờ là 9 giờ rồi, đừng ra ngoài. Tôi nhìn đèn bàn sáng trong phòng ngủ, sau đó lại nhìn về phía đứng bên cạnh. An An không nói một lời. An An đột nhiên mở miệng, tắt đèn. Trong ánh mắt lộ ra một chút mệt mỏi tắt đèn. An An, bạn nghiêm túc chứ? Trên quy tắc viết, không thể để mình trong bóng tối. Bạn muốn rớt chúng tôi? Tình Tình chất vấn lời nói của An An. Và An An lập tức phản bác lại. Bạn xem quy tắc nào? Trên radio không nói rõ ràng. Không thể phát ra ánh sáng sau khi tắt đèn sao? Hai người căng thẳng. Lúc đó tôi không biết phải giúp ai. Bởi vì đối với hai quy tắc này, tôi cũng không biết phải tuân theo cái nào. Tiếng hét bên cạnh không liên tục, cho đến khi âm thanh dừng lại. Tôi biết đến lượt chúng ta. Tình Tình và An An vẫn đang tranh cãi. Vào giây phút cuối cùng, tôi nghĩ ra một thỏa hiệp. Chúng tôi không thể tuân thủ đầy đủ các quy tắc trên đài phát thanh, bởi vì phòng bên cạnh đã bị ảnh hưởng rồi. Sao chúng ta không trốn trong nhà vệ sinh, mang đèn vào bên trong? Như vậy chúng ta sẽ không bị chị gái phát hiện, cũng không để mình ở trong bóng tối. Bởi vì trong ký túc xá có phòng tắm đóng cửa hoàn toàn, miễn là chúng ta đóng cửa lại, sẽ không có ánh sáng. Nghe những gì tôi nói, An An thỏa hiệp rồi. Xem ra cô ta cũng không kiên định lắm, chỉ là muốn tùy tiện chọn một cái quy tắc tuân thủ thôi. Trước khi vào nhà vệ sinh, tôi đặc biệt dặn dò bất kể bên ngoài phát ra tiếng động gì, chúng ta đừng mở cửa. Theo kế hoạch của tôi, ba người chúng tôi lập tức cầm đèn lên, vào nhà vệ sinh. Trước khi chị gái đến, tôi mở cửa phòng tắm, đi ra ngoài xem tình hình bên ngoài. Lúc đó tôi phát hiện, trên bàn của An An lộ ra một tia sáng, là một cái đèn pin, ngay đối diện cửa phòng ngủ. Ngay khi tôi muốn đi qua và tắt nó đi, ngoài cửa đột nhiên có tiếng bước chân. Tôi vội quay lại nhà vệ sinh và trốn. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Thấy chúng tôi không ai lên tiếng, hắn gõ cửa ngày càng mạnh hơn. Mỗi lần gõ,
Trái tim tôi đập theo nó. Bởi vì tôi không biết cánh cửa sắt đã rỉ sét kia có thể giữ được không? Đột nhiên âm thanh dừng lại. Tôi tưởng họ đi rồi. Nhưng giây tiếp theo, tiếng động ngoài cửa trở nên ôn hòa hơn nhiều và quen thuộc. An An, Tinh, các bạn có ở trong đó không? Tôi là cố vấn của bạn, giáo viên Lý. Mở cửa đi. Cố vấn, giờ này cô ta làm gì ở đây? Đừng trả lời ai cả. Đó là cách hắn dụ dỗ cô. Không, cô ta không phải cố vấn. Tôi suy nghĩ, An An bên cạnh tôi đã khuấy động rồi. Tôi nhanh chóng ngăn hắn lại. Cô ấy ổn định. Không có gì xảy ra. Một lát sau, tiếng động ngoài cửa dần dần ngừng lại. Cuối cùng cô ấy đã đi. Chúng tôi thở phào nhẹ nhõm, khoảnh khắc bước ra khỏi nhà vệ sinh. Và lúc này, đài phát thanh đột nhiên gửi thông báo một lần nữa. Lần kiểm tra này kết thúc. Phòng ngủ số 102 vì 6 phạm nghiêm trọng quy định. Toàn bộ thành viên đã bị trục xuất. Phòng ngủ số 101 trừ 2 điểm. Phòng ngủ 102 toàn bộ bị trục xuất. Điều đó có nghĩa là họ đã chớt. Tin tức này khiến tôi không thể chấp nhận ngay lập tức. Bởi vì buổi chiều tôi còn chào hỏi họ. Bây giờ lại chớt như vậy. Tôi cố nén tâm trạng phấn khích không kêu lên tiếng. Bây giờ tôi phải lo lắng về một vấn đề khác. Trừ 2 điểm, một vì không mở cửa. Một còn lại là... Lúc này tôi đột nhiên nhớ đến cái trên bài viết. Điều thứ 2 của bình luận. Quy tắc khi có nhiều người trong phòng ngủ. Có một người không còn là người nữa. Tôi đã nghĩ về ánh sáng. Cho nên không quan tâm lắm. Giờ nghĩ đi. Chẳng lẽ nói giữa chúng ta có ma? Chắc là như vậy. Còn 2 tiếng rưỡi nữa là đến lần kiểm tra giường tiếp theo. Tôi đề nghị mọi người cùng nhau thảo luận một chút. Dù sao, đèn này không đủ điện để thắp sáng cả đêm. Nhanh chóng tìm ra nội gián. Đối với chuyện nội gián, đối tượng nghi ngờ đầu tiên của tôi là An An. Tĩnh dường như có cùng suy nghĩ với tôi. Nhìn cô ta với ánh mắt nghi ngờ. Các người nhìn tôi làm gì? Các người không nghĩ tôi là gián điệp chứ? An An lập tức bị chúng tôi nhìn chằm chằm có chút bối rối. Còn ai khác ngoài bạn? Trước đây hai chúng tôi luôn ở bên nhau. Chỉ có bạn mới về phòng khi trời tối. Xin hãy trả lời. Tôi cũng không muốn nghi ngờ bạn, nhưng vừa rồi tôi thấy đèn pin trên bàn bạn đang bật. Mà còn đối diện với cửa, điểm đó là bạn cố tình kết hợp với giáo viên. Các bạn có thực sự tin vào quy tắc đó không? Nếu người đó bịa ra thì sao? Cho dù là bởi vì tôi nên bị trừ điểm, điều đó đâu có nghĩa là tôi là gián điệp không? Có thể là tôi không cẩn thận đấy. Và nếu tôi là gián điệp, trực tiếp đi mở cửa, không đơn giản hơn là trừ 1 điểm. Giọng nói của An An có chút khẩn trương, nhưng tôi nghi ngờ cô ta nhiều hơn. Nhưng những gì cô ta nói cũng không phải không có lý. Nếu thật sự muốn hại chúng ta, vậy tại sao con ma không mở cửa? An An, bạn không cần phải nói dối nữa. Bây giờ tất cả các bằng chứng chỉ ra bạn. Sao không mở cửa? Phải có lý do. Và lý do này, chúng tôi không muốn biết, cũng sẽ không biết. Tình Tình khi nói chuyện ánh mắt rất kiên định. Dường như đã xác định An An là ma. Bạn định đi một mình hay là chúng tôi giúp bạn? Tình Tình hỏi. Lời này vừa ra, An An dùng ánh mắt cầu cứu nhìn tôi. Tôi không dám nhìn cô ta, chỉ có thể cúi đầu. Các người không tin tôi phải không? Tôi đi đây. An An mở cửa rời khỏi phòng ngủ. Cho đến khi tôi nghe thấy tiếng đập cửa, tôi mới chậm rãi ngẩng đầu lên. Thật sự là hắn sao? Trong lòng tôi không khỏi nảy ra ý nghĩ như vậy. Tôi không biết. Chỉ có thể cầu nguyện trong lòng là hắn. Sau một thời gian dài im lặng, đột nhiên tôi cảm thấy một luồng gió mát từ phía sau. Sao lại có gió? Cửa sổ rõ ràng đã đóng xong rồi. Theo lý thuyết thì sẽ không có. Không đợi tôi suy nghĩ xong, Tình Tình đứng đối diện tôi đột nhiên nhìn về phía tôi, thể hiện một biểu hiện xấu xa.